Ngọt vừa đủ luôn, ngọt hơn nữa thì sẽ ngán đấy. Để tôi ăn thử một miếng. Dù dứa này ăn rất ngon, vị ngọt tươi mát, nhưng không thể làm lương thực chính trên đảo. Chúng tôi chỉ có thể dùng nó để giải quyết tạm thời. Tiếp theo, vẫn cần tìm cách khác để kiếm thực phẩm. Đã vài tháng rồi chúng tôi không ăn thịt lợn. Từ Emerson đến những thử thách trên đảo Hoàng trước đây, dù là lợn rừng hay nhím, đều chưa săn được. Vì vậy, đầu to bắt đầu đặt bẫy trong rừng. Từ khi lên đảo, lúc nào rảnh cậu ấy đều làm vậy. Đây là cách hiệu quả nhất, cũng là cách tiện lợi nhất. Đã nhiều lần chúng tôi săn thành công nhờ nó. Nguyên lý chế tạo cũng rất đơn giản. Dùng dây thừng làm dây thòng lọng, kèm cơ chế kéo lên và ngụy trang. Chỉ cần thứ gì đó vô tình dẫm vào, sẽ bị thòng lọng siết lại, càng kéo càng chặt. Tuy nhiên, để săn thành công, phải đặt thật nhiều bẫy. Xong rồi, anh em, hôm nay đặt rất nhiều bẫy trong rừng. Lợn rừng hay nhím gì cũng được, cứ bắt được là tốt. Cũng nên chuẩn bị chút đồ Tết rồi. Này, chú bé, đang làm gì ở đây thế? Anh em, đây là một loại chuột túi. Chúng thường ăn thực vật. Nhìn đôi mắt to của nó, dễ thương ghê. Đi chơi đi nhé. Tôi cũng phải về rồi. Hôm nay tôi dự định đi lặn đêm. Vì tôi nghĩ chỉ có lặn đêm mới hiệu quả hơn. Lúc đó chúng ta sẽ thu hoạch được nhiều thứ lớn hơn và lấy thêm mồi cho bẫy cá. Hôm nay nước biển lạnh bất thường và tầm nhìn rất kém.